Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Tiếp tục với phần 3 của series cốt truyện Corpse Party Book of Shadows. 2 phần trước, Mọt Game đã giới thiệu cho các bạn câu chuyện mở rộng của các cô cậu học sinh vô tình bị lôi vào thiên chủ đường ma quái, nơi linh hồn độc ác của Sachiko ngự trị. Nếu bạn đã bắt đầu cảm thấy hơi quá tải bởi sự quỷ quyệt ấy, thì episode 3 lần này tạm thời sẽ nhẹ nhàng hơn khi quay ngược thời gian trước khi mọi chuyện xảy ra. Và cô giáo Yui Shishido sẽ kể cho các bạn nghe một chút quá khứ khi cô còn là học sinh ở trường Kisaragi. Thế nhưng thực sự sẽ không có gì ghê gớm xảy ra chứ. Hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu episode 3 nhé. Ở phần trước, chúng ta đã khám phá câu chuyện của Ma Dư, một cô nữ sinh tốt bụng nhưng có cái kết thật thê thảm. Trong video này, câu chuyện sẽ quay về mốc thời gian trước khi các sự kiện trong Corpse Party Book of Shadows diễn ra và hé lộ những điều trong quá khứ. Trước khi đến với cốt truyện, hãy cùng Mọt tìm hiểu các nhân vật có trong phần 3 này nha. Nhân vật xuất hiện trong episode 3. Yui Shishido. Cô là giáo viên chủ nhiệm dạy tiếng Anh cho lớp 29, tính tình rất vui vẻ, hòa đồng với học trò. Cô đặc biệt thân thiết với Ayumi Shinozaki và thường xuyên bày trò cùng cô bé. Yui Shishido vô tình có mặt khi nhóm bạn thực hiện nghi lễ Sachiko Ever After nên đã bị cuốn vào thiên chủ đường. Tại đây, cô giáo Shishido đã bất chấp hiểm nguy để bảo vệ cho các học trò của mình. Nhờ có cô giáo Shishido, Satoshi và Ayumi mới có thể may mắn sống sót. Cô không may đã bỏ mạng tại thiên chủ đường khi cố cứu Ayumi ở chương 4 phần game đầu tiên. Tuy nhiên, bí mật không ai ngờ tới đó là đây không phải là lần đầu tiên cô đến thiên chủ đường, bởi cô cũng từng là học sinh trường Kirasagi. Satoshi Mochida, cậu trai vàng của cả dòng game, một trong 5 người sống sót đã thoát khỏi thiên chủ đường và cũng khiến không ít cô nàng siêu lòng, trong đó có cả cô giáo Shishido. Cậu luôn đóng vai trò người dẫn đầu, không ngại nguy hiểm để bảo vệ bạn bè và em gái mình. Dù ban đầu cậu không thoải mái khi thực hiện nghi thức Sachiko Ever After, nhưng khi mọi chuyện tệ đi, Satoshi không trách cứ một ai mà vẫn giữ được ý chí bình tĩnh, tìm cách đưa mọi người thoát khỏi chốn địa ngục. Episode 3 Encounter. Định mệnh khó thoát. Như em gái Mọt đã giới thiệu, bối cảnh của episode 3 được bắt đầu vào mốc thời gian trước khi toàn bộ sự việc trong Corpse Party diễn ra. Lúc này, cậu học sinh Satoshi Mochida được thầy chủ nhiệm Yamazaki giao nhiệm vụ đem thư đến cho cô giáo Anh ngữ Yui Shishido đang nghỉ ốm ở nhà. Cậu nhóc khá vất vả để tìm ra nơi ở của cô khi chữ viết của người thầy quá khó đọc. Cuối cùng, Satoshi cũng đến được khu chung cư mà cô giáo Shishido đang sống. Căn chung cư này trông vừa cũ kỹ vừa xuống cấp, không khỏi làm Satoshi tự hỏi rốt cuộc điều kiện kinh tế của nghề giáo thấp đến vậy sao? Cậu cảm thấy tội nghiệp thay cho cô giáo của mình, nhưng phần nào lại cảm thấy nếu là cô Shishido thì sẽ sống ở những nơi như thế này. Satoshi lên tầng 2 và tìm phòng số 207. Trong lòng vẫn lấn cấn về việc tại sao mình lại phải đi giao đồ cho giáo viên của mình. Nếu là bạn học thì sẽ dễ hiểu thôi, nhưng đằng này lại là cô giáo. Hơn nữa, Satoshi bị tò mò, thôi thúc khi nhìn vào những mớ thư từ mà thầy Yamazaki đưa cho cậu. Cậu cũng muốn nghía qua, nhưng cuối cùng cố dằn lòng lại. Satoshi bấm chuông cửa căn hộ 207, nhưng rốt cuộc không có động tĩnh gì hết. Satoshi lấy làm lạ, trong bụng liền cảm thấy lo lắng. Cậu gọi cô Shishido mấy lần, nhưng tuyệt nhiên không có hồi đáp. Sự bất an càng dâng cao, dù có thể chỉ là cô ấy đang ngủ, nhưng biết đâu nếu cô gặp bất trắc gì thì sao? Dù gì cô ấy cũng đang bệnh. Nghĩ vậy, Satoshi đánh liều nhìn qua khe cửa, dù biết không nên làm thế. Và thứ cậu nhìn thấy chính là một chú mèo. Nó ngồi trước thềm nhà như đang canh cửa. Satoshi liền đoán ra ngay đây là chú mèo Monet mà cô giáo Shishido hay khoe khi đến trường. Cô rất yêu chú mèo của mình nên hầu như người nào trong trường cũng được cô kể về nó. Satoshi định bỏ cuộc khi không nhìn thấy ai trong nhà.
Cậu định nhét thư vào rồi ra về, nhưng vẫn cảm thấy không an tâm. Một cách đánh liều, Satoshi nắm thử tay nắm cửa và vặn nhẹ. Bất ngờ thay, cửa dễ dàng mở ra trước sự ngỡ ngàng của Satoshi. Cậu thầm trách móc sự bất cẩn của cô giáo mình. Rốt cuộc, vô tình lại thành ra cậu tự tiện vào nhà người khác. Satoshi đi vòng quanh căn nhà vắng lặng và cảm thấy khó xử. Cậu không muốn gặp rắc rối nên nảy ra ý định để lại lời nhắn cho cô Shishido. Thế là Satoshi lục lọi trong cặp sách để tìm giấy bút. Cậu hí hoáy ghi lại lý do mình đến đây, đồng thời không quên viết thêm một dòng nhắc nhở cô giáo mình phải nhớ khóa cửa. Đang lúc sắp viết xong, đột nhiên cậu học sinh cảm nhận được sự hiện diện của ai đó trong nhà, dù mới phút trước không hề có động tĩnh gì. Chậm chậm, Satoshi ngẩng đầu lên và hết hồn khi bắt gặp cô Shishido trước mặt. Satoshi cuống cuồng xin lỗi, giải thích rằng mình không hề có ý đột nhập vào nhà của cô. Nhưng rồi cậu nhận ra cô giáo chẳng có một chút phản ứng nào trước những gì cậu nói. Mặt cô đờ đẫn, ánh mắt thì vô hồn. Satoshi lại gần, thử lay lay vai cô thì đột nhiên cô ho sù sụ và hắt xì liên tục. Cô Shishido bảo rằng mình lạnh. Dù Satoshi thấy mặt cô đỏ ửng và cả người ướt đẫm mồ hôi. Lúc này cậu mới ngại ngùng khi nhận ra cô đang ăn mặc rất hớ hênh, không giống hình ảnh cô giáo lúc ở trường chút nào. Cô còn có vẻ mè nheo như con nít. Và ngay khi Satoshi xấu hổ cài lại nút áo cho cô thì cô Shishido bất ngờ đổ ập vào người cậu. Cô giáo liên tục gọi cậu là Tsukasa và nhất quyết không chịu buông ra. Sự tiếp xúc thân mật quá mức làm Satoshi ngượng chín cả mặt, nhưng cậu vẫn rất bình tĩnh để khuyên nhủ cô giáo, giải thích rằng mình không phải là người tên Tsukasa. Chỉ tiếc rằng có vẻ như ý thức của cô giáo Shishido đã quá mơ màng. Cô liên tục khóc lóc gọi tên Tsukasa, mỗi lúc một ôm chặt và năn nỉ cậu ở lại, không để cậu đi đâu nữa. Giải thích mãi cứ như nước đổ lá khoai, Satoshi chán nản nên quyết định chiều lòng cô giáo. Đằng nào cậu cũng không thể bỏ mặc cô trong tình trạng bệnh tật như thế này. Satoshi dìu cô trở lại phòng. Suốt thời gian đó, cô Shishido không ngừng rên rỉ về chuyện thật tốt vì cô Tsukasa đã có mặt ở đây với mình. Dù không hiểu chuyện gì đang xảy ra, nhưng ắt hẳn người tên Tsukasa đó phải quan trọng với cô giáo lắm mới khiến cô cư xử như một đứa trẻ thế này. Sau khi về đến phòng, Satoshi giúp cô hạ sốt bằng cách đắp những túi chườm lạnh mà cô đã mua nhưng chưa kịp dùng. Satoshi cứ thế ngồi bên cạnh cô Yui Shishido. Cậu nhận ra ngay trong cơn mê sảng mà cô ấy trông cũng vô cùng khổ sở. Cô nắm lấy gấu quần cậu như thể sợ cậu sẽ đi mất. Điều đó làm Satoshi cảm thương vì rõ ràng Shishido rất cô độc. Cậu chợt nhớ lại trong lúc ngó nghiêng trong nhà, cả căn bếp đều sạch tinh tươm, trong bồn rửa bát chỉ có đĩa thức ăn của mèo. Ắt hẳn cô Shishido đã không ăn uống gì từ lúc đổ bệnh. Nghĩ vậy, Satoshi khẽ gỡ tay cô giáo ra, đứng dậy xuống bếp để nấu gì đó tẩm bổ cho cô. Trong lúc đó, cơn sốt mê man lại dẫn ý thức cô giáo Yui Shishido trở về những ký ức xa xôi, khi cô vẫn còn là nữ sinh lớp 3, 4 ở trường Kisaragi. Ở đó, cô giáo Shishido vẫn chỉ là cô học sinh Yui 17 tuổi, đang ngồi cùng hội bạn gồm Masako, Kana và Tomoe tán gẫu. Đều là học sinh năm cuối cao trung, cả bọn hỏi nhau về dự định tương lai ra sao. Liệu có ai đã lựa chọn được nghề nghiệp mình mong muốn chưa? Masako tỏ vẻ không muốn nghĩ tới, nhưng Yui lại rất hồ hởi vì cô đã quyết định từ lâu, cô muốn trở thành một giáo viên. Một buổi chiều nọ, Yui được gọi lên phòng giáo vụ. Cô bé lo lắng không thôi vì sợ các giáo viên sắp thông báo một tin tệ hại gì đó cho cô, như là cô đã trượt môn hay điểm thấp chẳng hạn. Hóa ra đó là một tin vui, nguyện vọng trở thành giáo viên của cô hoàn toàn không gặp khó khăn. Với điểm số hiện tại, Yui sẽ dễ dàng vào được những trường sư phạm. Các giáo viên còn bảo sẽ tư vấn giúp cô. Chính vì thế, Yui không thể không cố gắng làm vui lòng các thầy cô. Cô bé quyết định đi đổ rác giùm thầy cô, nhưng không ngờ cái thùng rác lại quá nặng.
Đang khệ nệ bưng thùng rác đi thì có tiếng ai đó gọi. Duy quay lại thì bắt gặp ngay Tsukasa Mikuni. Tsukasa là nam sinh ở lớp 3-7. Cậu ta thấy Duy khiêng thùng rác nặng một mình thì lên tiếng bảo cô ấy hãy coi chừng. Nhưng vừa mới bảo xong thì Duy đã té lăn đùng ra. Rác rến đổ đầy trên đất, còn Duy thì ngã đau. Tsukasa không nhịn được mà cười lớn. Tuy nhiên sau đó cậu ta lại đề nghị sẽ giúp Duy dọn dẹp bãi chiến trường và giúp cô bê thùng rác đi. Duy rất bất ngờ vì đây là lần đầu tiên cô nói chuyện với cậu ta. Bình thường cô chỉ hay nhìn thấy Tsukasa ngồi ở những băng ghế trong trường một mình, dù là sau giờ về hay những mùa nghỉ hè. Ấn tượng đầu tiên của Tsukasa để lại trong Duy thật sự đặc biệt. Sau khi giúp xong, Duy đề nghị sẽ mời Tsukasa một cốc cà phê để cảm ơn. Cậu trai đồng ý và cả hai cùng ngồi dưới băng ghế uống cà phê trò chuyện. Duy chưa từng nghĩ nói chuyện với một người mới gặp mà lại dễ chịu và không ngượng ngùng như vậy. Tsukasa chia sẻ lý do mình thích ngồi một mình, và phản ứng của Duy làm cậu bật cười, bảo rằng cô ắt hẳn cũng là một người kỳ lạ như mình. Nụ cười của Tsukasa khi ấy làm Duy cảm thấy ấm áp. Tsukasa bảo rằng còn một nơi khác mà cậu thích hơn cả chỗ băng ghế này, nhưng lại không nói ra dù cho Duy có nài nỉ. Uống xong cà phê, Tsukasa giúp Duy đem thùng rác về lớp. Hóa ra cậu cũng biết cô học lớp 3-4, còn biết cả tên cô nữa. Từ dạo đó, Duy và Tsukasa thường xuyên gặp nhau ở băng ghế trong trường để trò chuyện. Duy mới tiết lộ lý do mình muốn làm giáo viên là vì cô muốn dạy cho người khác những điều hay, làm chỗ dựa cho người khác. Cô muốn có cảm giác được làm chị lớn vì cô là con một trong nhà. Thời gian trôi dần qua mùa thu. Lúc này, những học sinh năm cuối đều tất bật với nguyện vọng thi cử. Riêng Duy, cô lại nhận được giấy giới thiệu vào một trong những trường đại học hàng đầu mà mình mong ước. Cô vui mừng đi khoe với cô bạn thân Tomoe, nhưng lại nhận được phản ứng bất ngờ. Tomoe bực bội đẩy cô ra và bảo rằng làm ơn tha cho mình, vì cô ấy còn đang chật vật không biết phải làm gì với đời mình nữa. Lúc đó, Duy mới chợt nhận ra có khi nào mọi người trong trường đều cảm thấy như vậy về cô. Duy bỏ ra hành lang và buồn bã khóc. Cô thấy mình thật vô tâm và không nghĩ cho người khác. Liệu một người không đói hoài đến cảm xúc như cô có thể trở thành giáo viên hay không? Đang thúc thích khóc thì bất ngờ Tsukasa xuất hiện và gọi tên cô. Shishido? Bình thường họ sẽ không nói chuyện với nhau khi đang ở trong trường, nhưng lần này Tsukasa đã chủ động ngỏ lời trước. Cậu hỏi vì sao cô lại ngồi đây khóc lóc thê thảm đến như thế. Duy nói dối là do hiểu lầm bạn bè mà thôi. Giờ cô đã ổn rồi. Đây chỉ là nước mắt hạnh phúc mà thôi. Cô vô tình định nói rằng mình đã được giới thiệu vào trường đại học, nhưng cô sực nhớ ra có khi Tsukasa cũng không thích nghe chuyện đó nên vội ngưng lại. Tuy nhiên, trước sự bất ngờ của Duy, Tsukasa lại vô cùng vui vẻ và chúc mừng cô hết lòng. Nghe lời chúc mừng của Tsukasa, đột nhiên Duy lại cảm động vô cùng và cô lại càng khóc nhiều hơn. Tsukasa bối rối, không hiểu vì sao. Cậu bảo rằng dù có giấy giới thiệu thì cô vẫn còn phải thi đầu vào nữa mà. Giờ lo khóc vì vui mừng thì quá sớm rồi. Nói xong, nhưng sực nhớ ra điều gì, Tsukasa chạy đi để lấy một vật tặng cho Duy. Đó là một cây bút chì đã cũ. Cậu bảo rằng cây bút chì này đã giúp cậu đỗ vào trường Kisaragi, thế nên nó là bùa hộ mệnh mỗi khi đi thi. Cậu cho Duy mượn để làm bài thi đại học, với điều kiện phải trả lại cho cậu sau đó để cậu còn làm bài tiếp nữa. Duy vô cùng cảm kích và Tsukasa cũng mỉm cười với cô thật dịu dàng. Nhưng mọi chuyện còn chưa bắt đầu. Duy Shishido nhớ lại ký ức đen tối vào một ngày tháng 10, đúng một ngày trước khi cô phải tham dự kỳ thi tuyển sinh vào trường mong muốn. Hôm đó, thời tiết ảm đạm vô cùng, mưa mù mịt. Duy vừa bước ra khỏi nhà thì đã bắt gặp ngay một người phụ nữ tóc bạc trắng nằm trên đường, ướt sũng từ trong ra ngoài. Ban đầu, Duy hoảng hốt vì tưởng bà ta bị tông xe, nhưng cô nhớ ra khu nhà mình đường quá nhỏ, không có xe cộ nào chạy qua đây được. Người phụ nữ nọ cũng không có dấu vết bị tai nạn. Duy vội chạy đến bên cạnh đỡ bà ta. Bà ta vừa nhìn thấy cô thì cất giọng thều thào.
Bà nói với Duy rằng hôm nay cô không nên đến trường, tuyệt đối không nên đến trường, sẽ rất nguy hiểm. Duy cảm thấy khó hiểu vô cùng. Hôm nay là ngày cuối cùng để cô tập dượt trả lời phỏng vấn đầu vào, thứ mà cô luôn yếu nhất. Người đàn bà kỳ lạ nọ tiếp tục nài nỉ và không muốn cô đến trường. Cuối cùng bà hỏi rằng cô nhất định phải đến trường hay sao? Nếu như vậy thì hãy mang theo thứ này. Duy cảm thấy thật quái đản. Lẽ ra cô nên vào gọi mẹ ra giúp đỡ bà ấy, nhưng có điều gì đó khiến Duy cứ đứng trơ ra. Bà già ấy lục lọi trong túi áo, móc ra một thứ đặt lên tay Duy. Ban đầu Duy còn ngỡ đó là một mẩu rác, nhưng khi lần mở mảnh giấy đó ra thì cô phát hiện nó là một con búp bê giấy hình người. Kỳ lạ hơn, trên thân cô búp bê có ghi tên cô, Yui Shishido. Bà ta bảo rằng đây là một lá bùa bảo vệ, Duy phải đem theo nó bên mình khi đến trường. Đến tận lúc này, Duy mới lờ mờ nhận thấy điều kỳ dị. Người đàn bà này hoàn toàn xa lạ. Tại sao lại biết nhà cô để đến tận đây? Và thậm chí còn biết cả tên cô nữa. Cảm thấy bất an, Duy đưa trả con búp bê lại cho bà ta, kiên định không nhận. Thế rồi đột nhiên bà ta lù lù đứng dậy. Bà ấy bắt đầu la hét về việc mình đã liều cả tính mạng để đem cái bùa này đến đây. Tại sao Duy lại không cầm lấy nó? Nếu không có nó thì cô không được đến Thiên Chủ Đường. Bà ta dần mất bình tĩnh, liên tục nói về Thiên Chủ Đường và không được đi đến đó nếu không có bùa. Cái bùa này lúc rớt xuống đất đã nhanh chóng nhoe nhoét. Người đàn bà đó như phát điên, vò đầu bứt tóc và la hét. Duy hoảng hồn cố trấn tĩnh bà ta, nhưng đột nhiên bà lên cơn ho hen, co giật và ngất xỉu. Rốt cuộc, Duy phải nhờ mẹ gọi cấp cứu cho bà ta. Mẹ của cô trấn an bảo rằng cô phải đến trường, còn mẹ sẽ đi theo coi sóc người đàn bà này. Ngay trước khi Duy rời đi, người đàn bà đó lại nhào về phía cô và gào lên cô không được đi. Quá hoảng loạn, Duy lập tức bỏ chạy mất. Chiều hôm đó sau khi tan học, Duy cùng hội bạn lại ngồi tán gẫu. Cô kể lại chuyện lúc sáng cho mọi người nghe. Ai nấy cũng cảm thấy sởn gai ốc. Masako khuyên cô tại sao không ở nhà. Còn Kana thì lại kể ra một câu chuyện đáng sợ hơn. Kana bảo rằng khi Duy nhắc đến Thiên Chủ Đường, cô đã thấy quen quen. Rốt cuộc thì đó là một trong 7 bí ẩn của ngôi trường Kisaragi này. Mảnh đất để xây trường Kisaragi hiện nay trước kia chính là trường tiểu học Thiên Chủ Đường. Có người kể rằng khi ấy, vào một ngày tháng 10 trời mưa tầm tã, một nữ giáo viên trong lúc đi trực trong trường đã vô tình trượt cầu thang và té chết. Câu chuyện đó diễn ra sau 7 giờ tối. Cho đến bây giờ, cô giáo đó vẫn lãng vãng ở trường Kisaragi, không biết rằng mình đã chết trong Thiên Chủ Đường nhiều năm trước. Câu chuyện rùng rợn làm đám bạn sợ sởn tóc gáy. Masako lập tức bảo Duy hãy mau về đi, vì cô là người duy nhất ở nhà xa hơn mọi người. Sẽ không có ai đi chung về với Duy được. Duy đồng ý và lập tức dọn dẹp tập vở ra về. Chỉ mới 5 giờ chiều, trong khi câu chuyện kia xảy ra sau 7 giờ tối. Vậy là Duy vẫn còn đến 2 tiếng đồng hồ để về nhà. Tuy nhiên, cô vẫn sợ hãi. Vì vậy, khi bắt gặp Tsukasa ở tủ để giày, Duy đã rất vui mừng. Duy rủ Tsukasa cùng đi về chung cho đỡ sợ. Cậu ta vui vẻ, đồng ý. Duy mới lờ mờ nhận ra có khi mình đã thích Tsukasa mất rồi. Cô cảm thấy nếu có Tsukasa ở cạnh thì cô sẽ được an toàn. Trên đường, Tsukasa liên tục nói chuyện rôm rả. Xong, Duy vẫn không thể yên lòng. Tsukasa mới mở lời hỏi cô, bị sao vậy? Duy liền kể hết chuyện về hồn ma cô giáo ở Thiên Chủ Đường, lẫn chuyện người đàn bà quái dị lúc sáng. Duy đã hy vọng nhận được sự đồng cảm của Tsukasa, nhưng Tsukasa lại bật cười và nói rằng cô thật sự tin vào những chuyện đó hay sao? Chỉ cần đừng nghĩ quá nhiều về nó là sẽ hết sợ thôi mà. Bị phản ứng ngoài dự đoán, Duy đột nhiên khó chịu với thái độ tỉnh rụi của Tsukasa. Cô nghĩ rằng Tsukasa coi thường nỗi lo của cô, trong khi kỳ thực đó là cách Tsukasa quan tâm Duy. Duy bỏ đi một mạch về nhà. Về đến nhà, Duy rụng rời khi nghe mẹ báo tin người đàn bà cô gặp lúc sáng đã qua đời. Duy cảm thấy có lỗi vô cùng vì đã không nhận con búp bê của bà ta. Những lời của bà càng trở nên có sức nặng.
nhưng làm sao cô có thể đến thiên chủ đường chứ? Nơi đó đâu còn tồn tại nữa đâu. Quá mệt mỏi, Duy ngủ thiếp đi. Đến lúc tỉnh lại đã là 6 giờ 45 phút tối. Bên ngoài trời vẫn mưa tầm tã. Cô quyết định sẽ học bài một chút trước giờ ăn tối. Nhưng rốt cuộc, cô cũng nhận ra mình đã để quên hộp bút với cây bút chì may mắn của Tsukasa ở trường. Yui đành phải trở lại trường để lấy nó. Vậy là phần ký ức của cô giáo Yui Shishido đã hé lộ và chúng ta đã biết cô cũng từng là học sinh trường Kisaragi. Liệu điều này có liên quan gì đến những sự kiện sau này ở Thiên Chủ Đường không? Hãy đón chờ phần tiếp theo của Corpse Party Book of Shadows vào 19 giờ 30 Chủ nhật nha. Đúng vậy, Chủ nhật đó nha. Vì nhiều anh em hóng cốt truyện game này nên mọt thêm một video vào Chủ nhật tuần này. Anh em thấy có ai chiều fan như mọt game không? Nhớ cho mọt một like, một subscribe đó nha. Hẹn gặp lại anh em.